ra đây ướt à. Ui, củ sắn to thế. Mấy củ này to này.
có mưa. Bẩn hết rồi.
Dừa mọc luôn. Chả này ngon thế. Để tơi luôn.
chị cũng thuê được luật sư của em ạ. Mà họ hẹn 2 hôm nữa là họ đến để họ đi xem cái tài liệu này em ạ. Chị ơi, em xem cái tài liệu này là em thấy chị chuẩn bị rất là tốt rồi đấy. Hôm nào mà chị gọi luật sư thì chị cứ gọi điện lại cho em sẽ sang làm nhân chứng cho chị. Thế hôm nào mà luật sư họ đến thì em cố gắng sắp xếp công việc xong là đến giúp chị nhé. Vâng ạ. Việc này chị cứ yên tâm, em sẽ giúp chị. Chị đang tính là vụ kiện này mà thành công thì số tài sản của công ty Thiên Trường chị sẽ dành cho con bé Tử Tiêu em ạ. Vì dù sao số tài sản này là do con bé nuôi dưỡng nên mới có được, nên chị muốn dành hết số tài sản này cho con bé. Mà chị ơi, dù sao em thấy con bé Linh nó cũng ở với chị từ bé, mà chị chia tài sản này cho Nguyên cho Tử Tiêu thì liệu bé Linh có tủi thân không chị? Không em ạ, tại vì số tài sản của công ty Thiên Trường thì chị giao cho con bé Tử Tiêu, còn tài sản chị có hiện tại đây thì ngôi nhà với lại số tài sản chị hiện đang có đấy thì chị sẽ cho con bé Linh. Vâng, nếu mà số tài sản này mà chị chia hết cho cháu Linh cũng được. Em tưởng là không có gì cho cháu Linh thì em sợ cháu nó tủi thân thôi. Không em ạ, bởi vì con bé Linh là con nuôi của chị, nhưng mà lúc nào chị cũng coi con bé như con đẻ của chị, nên là chị cũng chia đều cho hai đứa. Mình ở với mẹ bao nhiêu năm mà tài sản của công ty Thiên Trường mẹ lại muốn để lại hết cho Tử Tiêu. Alo, bạn à? Bây giờ bạn có rảnh không? Tôi muốn nhờ bạn một việc. Được, bạn cứ ra quán cà phê trước nhé. Tớ ra luôn đấy. Ok bạn. Cũng được, chúng mày cái thỏa mãn. Có xong bốn bà có lấy không? Đúng rồi, chả quan trọng thì ở nhà thì cho là miễn có công ăn việc làm nhưng mà đừng có nhố nhăng vớ vẩn là được. Thế thôi. Cái mình không dám Không nói chuyện như thế. chủ quan mà nó không có chủ quan, con nói là như thế. Chị ơi, chị lấy sắn đi. Sắn vẫn còn nóng ngon lắm. Chị lấy một hộp. Một hộp đây này, hộp mà cái miếng đâu. Cái trên 2 hộp. Không, chỉ có mỗi mình ăn, không ai thích ăn. Mai đấy về Cái bà cũng được. Cháu ơi, bao nhiêu tiền hộp đi? 5.000 đấy ạ. Điều thẳng đi. Thế chị lấy cái tiền cho bác. Em thì không nhé. Cảm ơn nhá. Chị gái đấy. Phải cảm ơn. Không có tiền là bán rồi. em cho vào vậy. Muốn em một hộp. Lên rồi. Bao tiền hộp em ơi? 5.000 thôi chị ạ. Em bán chị hộp. Yêu, rồi cũng bớt. Sắn nua cô ạ. Nào bờ 40 triệu mà. Cái sắn này sắn nua.
Thật, mà chỉ ăn được bằng ngày thôi. Dạ vâng ạ. Miếng ngọt ngọt. Đâu phải tìm cái nào có đuôi ấy. Bà đưa tiền rồi nhé. Dạ vâng ạ. Tần thì mới lâu, còn hầm thì anh hầm với mình nấu có cái gì nữa mà. Tần thì nó mới lâu. Bây giờ đã đặt sẵn đi. Cho tiền một hộp. Chào bán lắm. Bao Để đi em đi chơi chậu để đi con. Nếu hộp 30 em hộp 40 em cầm mình vào. Cho hộp 30 thôi.
Chị ơi ăn rau ăn gì ạ? Ba có chuyển khoản cho phở đấy. Dạ hảo. Cho lấy túi á, đang chỉ thêm lấy túi ra. Chỉ còn 50 đấy ạ. Thấy hay. Ba lạng nhỉ? Ngon lắm ạ. Chị sẽ ăn bở tung thôi. Vâng. Ngon rồi nhưng mà ngon lắm ạ. Còn đây không đáng đâu ạ. Cái này không đẩy được. À em ấy. Một hộp là mỗi mình làm lắc lư, nhà còn tay luộc bất luận không thì về vẫn cho em phải theo nguyên con bẩm. À còn thanh năm không? Mai thì tối nay đêm mình đi rửa mai. Giờ về xong rồi được quả nào cũng ra cho em tí nữa 7 giờ em đi mà. Nó 10 nghìn. Em lấy rồi. Bạn đi lấy rồi ạ. Được lấy rồi. Tối vâng. Nhiều đỗ khế thế. Bây giờ nhiều lắm. Không phải hái hết ra đây để đây. Ra đây hôm qua nhà chị hái vứt đi đây. Vì là kéo đủ làng đâu phải được đâu. Chị bảo là đừng hái quả già của em để đấy em làm giống như lão vặt sạch hết cả quả già. Rồi vẫn hái đeo mẹ này. Cả hái này đéo ai ăn được. Quan thế không ăn được. Hay cô lấy 2 hộp đi. Ăn được thì còn vứt đi nó lãng phí không? Hôm qua không nghỉ. Rồi. Cân này nhá. Thì nó tắt đây, đây họ gọi điện lại. Cái gì đấy? Ơi, một hộp bạn để. Đây là bán vitamin rồi. Cho một hộp này. Không đáng đâu. Còn anh mua bữa ăn rồi. Bao tiền đấy? 15k. Nhiều hơn đi, cho một 2 hộp 20.000 đi. Ừ rồi. Đây là kia. Bây giờ thì của khách họ lấy rồi, tí nữa. Bà ơi. Không tí nào. Chị kia lấy không lấy được. Tí nữa mà về mà hái cho. Đỡ phải luộc. Chứ hái cho mình khu này là 5.000 nó nhá. Luộc nhiều, không ăn được cảm giác. Nó còn một tủ ấy, vẫn nhiều rồi rất À thế á? Thế rồi, thế thì tí nữa cháu mang cho cháu. Không lấy cái giả đấy. Rồi. Em đi ra đây họ mua Bán thế nào đây? nó một bao rau ấy. Ngon không? Không được thì bán rau em về. Về còn ngồi đây cũng cả phòng rồi bán rau ngồi cả đêm đâu mà. Còn ngồi đây thì cũng hay bán quen cũng ngồi cả. Nhưng mà lười quá rồi. Bán 5.000. Mời vào. Vâng, chào bà. Mời bà ngồi. Tôi thấy công việc của bà bận lắm mà bà vẫn dành thời gian đến đây để thăm tôi.
Hôm trước ấy thì cháu Sáng nó cũng đã đến thăm tôi rồi. Bát cháo hôm bà nấu ấy rất là ngon, tôi cũng cảm ơn bà. Vâng. Thế mà ông ốm như này thì con trai của ông đâu? Có, tôi cũng điện cho cháu, nhưng cháu nó bận đi công tác ở nước ngoài, nó không về được. Thế có một mình ông mà lại ốm như này nữa thì công việc thì cũng rất là vất vả đấy. Nếu mà có gì cần giúp thì ông cứ gọi điện cho tôi nhá. Cái hôm vừa rồi ấy, thì con bé Linh nó cũng sang đây thăm tôi. Nhưng mà tôi cũng có một cái hợp đồng của công ty Hồng Phát ấy. Mà trợ lý của tôi thì cũng mới nhận việc nên cũng chưa quen. Nên tôi có nhờ con bé Linh đi cùng với trợ lý của tôi để ký cái hợp đồng đấy. Bây giờ ông có một mình mà ông đang ốm như này. Nếu mà có công việc gì thì ông cứ gọi cho tôi. Mà không thì để cho con bé Linh nó đi ký hợp đồng giúp ông cũng được. Đấy, cũng chỉ vì là con bé Linh mới đi ký hợp đồng với trợ lý của ông ấy mà con trai tôi nó hiểu lầm. Nó bảo với tôi là ông với lại con bé Linh là lên kế hoạch để hại công ty của tôi. Hôm trước á, nó về nó còn làm ầm hết cả lên ý. May là tôi ở nhà chứ. Không có thì nó còn đòi đuổi việc cả con bé Linh ý. Ôi, thế thì tôi làm như thế thì ảnh hưởng đến con bé Linh à? Thật là khổ thân con bé. Thôi, ông không phải lo đâu. Mọi chuyện này tôi cũng sẽ giải quyết xong hết rồi. Ông cứ yên tâm mà chữa trị bệnh đi. Hôm nay tôi đến thăm ông, tôi cũng mua một ít trái cây mang đến để biếu ông. Mà ông có ăn để tôi đi gọi cho ông ăn nhá. Bà lại còn là chu đáo mua trái cây cho tôi nữa. Để cho tôi xin. Tí nữa ăn thì tôi gọi, bởi tôi vừa mới ăn xong rồi. Chị Tiêu, đứng lại tôi nhờ một tí. Chị đến đây có việc gì đấy? Hôm trước tôi thấy anh Sáng về công ty, anh ấy đổ cho tôi là cho cô uống thuốc ngủ. Cô có bằng chứng gì không mà đổ lỗi cho tôi như thế? Thì hôm trước tôi ốm cũng chỉ có mỗi chị với mẹ ở đây. Mẹ thì chắc chắn sẽ không cho tôi uống thuốc ngủ rồi. Mà đây cũng không có phải lần đầu chị làm hại tôi đâu. Mà từ khi tôi thấy mẹ tìm được cô á, niềm vui thì chả thấy đâu, toàn thấy buồn thôi. Mà cô toàn làm phiền mẹ thôi ấy. Sao chị lại nói như vậy? Tôi có đến làm phiền gì chị với mẹ đâu. Cô không thấy à, suốt ngày mẹ lo nghĩ cho cô, có được giấc ngủ nào yên đâu. Mà đã thế, cô lại còn liên quan đến những người mà phá hoại công ty của mẹ ngày trước nữa chứ. Thực ra thì trước đây tôi quen anh Sáng, tôi cũng không biết là anh ấy lại liên quan đến công ty nhà mình trước đây. Nên bây giờ chị cũng không thể trách tôi được. Thôi, tôi tính hết cả rồi. Tốt nhất là bây giờ cô cầm số tiền này và đi khỏi đây đi, để cho mẹ được yên đi. Tự nhiên chị đưa cho tôi một khoản tiền lớn như thế này, liệu còn có lý do nào khác không? Chả có lý do nào cả. Tôi chỉ muốn cô rời đi cho mẹ con tôi được yên thôi. Vì mẹ có tuổi rồi, nên là tôi không muốn mẹ suy nghĩ gì cả. Chỉ muốn mẹ được sống vui vẻ thôi. Khó khăn lắm tôi mới tìm thấy mẹ ruột của mình. Chị cũng là con gái của mẹ. Đáng nhẽ chị cũng phải cảm thấy vui về điều này cùng với mẹ chứ. Tại sao chị lại đưa số tiền này bắt tôi rời xa mẹ? Có phải chị sợ tôi về đây lại lấy số tài sản của mẹ, chị không được gì không? Vớ vẩn. Tôi ở với mẹ từ nhỏ, tài sản của mẹ cũng là của tôi. Cô ở đâu ra mà về đòi chia tài sản? Không có chuyện đấy đâu. Nếu thế thì chị cũng cầm lấy số tiền của mình đi. Tôi cũng sẽ không rời khỏi đây đâu. Hai chị em, có chuyện gì đấy? Anh, Không có gì đâu anh ạ. Đây là số tiền mẹ bảo em mang lên cho Tử Tiêu trang trải cuộc sống thôi ạ. Có phải không Tử Tiêu? không phải như thế đâu anh ạ. Chị ấy mang số tiền này đến và bắt em rời khỏi đây vì chị ấy đang nghĩ em làm phiền cuộc sống của mẹ và chị ấy đấy. Linh, em có biết rằng khó khăn lắm Tử Tiêu mới tìm thấy mẹ không? Mà tại sao em lại mang tiền đến đây để bắt cô ấy rời khỏi đây? Đây là nhà của cô ấy sẽ không đi đâu cả. Không phải như cô ấy nói đâu anh. Đây là tiền của mẹ thật mà. Mẹ bảo em mang lên đưa cho cô ấy, nhưng em đưa cô ấy không nhận đấy chứ.
Nếu chị cứ khẳng định đây là tiền của mẹ đưa cho tôi, để tôi gọi điện cho mẹ là rõ. Thôi không phải gọi đâu. Cô không nhận thì tôi cứ cầm về đưa cho mẹ. Đừng có gọi điện mà phiền mẹ. Sao cái con này ăn phải gan hùm mật gấu hay sao mà hôm nay dám cãi mình nhỉ? Nó mà không nhận số tiền này thì mình phải tính cách khác mới được. Chị Linh mang đến đây rất nhiều tiền và chị ấy còn yêu cầu em rời khỏi nơi này nữa. Có phải sự xuất hiện của em làm cho mẹ và chị ấy phiền lòng quá nhiều không? Anh nghĩ không phải vậy đâu em ạ. Mình là một cô gái có rất nhiều tham vọng. Cô ấy luôn ghen tị với em khi em ở bên mẹ. Em cũng đừng nghĩ gì nhiều về những cái lời cô ấy nói em nhé. Hay là chị ấy nghĩ em về đây là để tranh giành tài sản của mẹ với chị ấy, nên chị ấy mới đưa số tiền và yêu cầu em rời đi. Anh cũng nghĩ là như vậy đấy em ạ. Thực ra ngay từ đầu em cũng chỉ muốn tìm lại gia đình và người thân của mình thôi, chứ em đâu có nghĩ đến số tài sản của mẹ đâu mà chị ấy phải làm như vậy. Anh cũng đã nói với em rồi, Linh là con người rất tham vọng. Thôi em cũng đừng nghĩ về những lời cô ấy nói nữa nhé. Mà hôm nay em đi bán cái gì đấy? Em đào mấy củ sắn rồi xôi mang đi chợ bán anh ạ. Thế à? Vâng. Tử tiêu đã bán hết chưa? Sắn em xôi với lớp cốt dừa thơm ngon, lúc em đi bán nóng nên em bán hết rồi. À thế à? Vâng. Mà công việc của anh hôm nay thế nào? Anh cũng đi tìm được một số địa điểm rồi em ạ, nhưng chắc phải có một thời gian nữa đã. Em thấy việc này cũng rất là vất vả, anh cứ cố gắng nhé. Cố gắng thì